Alright. Xin chào tất cả mọi người đã đến với vòng tay cha mẹ Việt tối hôm nay. Chúng ta rất là hân hạnh mời lại được cô Diana Autin là giám đốc của tổ chức Span New Jersey, cũng là người đã đồng ý hỗ trợ cho nhóm vòng tay cha mẹ Việt thiết kế tất cả những cái chuỗi training của mình từ tháng 1 cho tới bây giờ ha. Thì cổ đã trình bày với nhóm của mình một số cái đề tài rồi. Thì với cái series này chúng ta sẽ còn 2 cái buổi họp nữa thôi, là buổi họp tối nay và một buổi họp vào ngày 23 tháng 6 nữa. Thì trong cái đề tài tối hôm nay, cổ sẽ nói về cái vấn đề quan trọng trong cái tầm sự biện hộ, tự biện hộ. Thì cái việc tự biện hộ trong cái văn hóa Việt của mình có thể là rất là mới lạ cho rất là nhiều người. Thì mặc dù là mình nói khả năng tự biện hộ cho các con, nhưng nó cũng được áp dụng cho phụ huynh của mình nữa. Thì cổ sẽ nói một chút xíu về sự khác nhau giữa văn hóa Mỹ, tại sao người ta lại có những cái quyền biện hộ như vậy, và tại sao chúng ta lại hỗ trợ cho các con của mình, đặc biệt là các con khuyết tật, nâng cao cái kỹ năng để các con có thể tự biện hộ. Thì đó cũng là một cái văn hóa Mỹ mà người ta muốn khuyến khích, cũng như là duy trì cái tính cá nhân hóa của những cái người khuyết tật ở đây ha, cũng như là những cái người bình thường chứ không nhất thiết gì cho người khuyết tật. Thì cô cũng sẽ chia sẻ một số cái mẹo nhỏ để giải thích cho chúng ta tầm quan trọng của cái việc tự biện hộ, và làm sao cái sự khác biệt văn hóa đó có thể ảnh hưởng tới cái nhận thức của phụ huynh cũng như của con trẻ trong cái vấn đề tạo cho các con có kỹ năng tự biện hộ. Thì cái chương trình tối hôm nay chúng ta cũng sẽ được truyền tải trên Facebook Live. Thì trong cái quá trình nói chuyện thì các anh chị khi đặt câu hỏi có thể là đừng có sử dụng những cái thông tin cá nhân nhiều quá, mà anh chị nào không muốn hình ảnh của mình được truyền tải trên video trên Facebook thì các anh chị cũng có thể tắt video đi ha. All right, Diana, thank you so much again for coming and sharing with us tonight. We are so grateful for your leadership to really create this series of training for us since January, and this coming to the end soon, but we hope that we can continue our collaboration. So tonight meeting will be really crucial for us. It's not only for youth with disability, but it can be applicable for parents themselves as well. So the stage is yours. Welcome you back, and please take it over. Thank you so much. Well, thank you, and I'm very happy and pleased to be able to participate with all of you tonight again. And I'm talking today that I'm actually going to be talking about the topic of self-advocacy. Yeah, xin chào các anh chị. Một lần nữa đây em sẽ quay lại về nhóm vòng tay cha mẹ Việt của mình, nói về cái chủ đề tự biện hộ. Mình sẽ bắt đầu cái buổi nói chuyện hôm nay ha. Cảm ơn các anh chị. Duyên sẽ là thông dịch cho các anh chị ạ. So I just want to let you know a little bit about me. I am an advocate and an attorney, and I direct an organization that is staffed and led by parents. I'm also the mother of adult children, all of whom have disabilities and special healthcare needs. And I'm also Native American and a Cajun, so I have my own cultural issues that I bring to advocacy. Tôi giới thiệu về bản thân là một cái người bị biện hộ, là luật sư, là giám đốc của một công ty do gia đình là làm lãnh đạo, tức là những cái nhân viên trong cái công ty của tôi là một trong những cái người cha mẹ. Tôi là mẹ của một cá nhân trưởng thành có khuyết tật và có nhận được giáo dục đặc biệt. Bản thân tôi là cái người Mỹ bản địa, tức là Cajun đó, cho nên tôi có một cái nền văn hóa riêng mà tôi có thể mang đến trong cái quá trình biện hộ của mình. Just one thing about my cultural backgrounds, for both Native Americans and Cajuns, community is more important than individualism. Một chút xíu nền tảng văn hóa của tôi muốn chia sẻ là đối với cái người Mỹ bản xứ, người Cajun của chúng tôi, thì cái việc mà sống tập thể, nhiều cái người trong một cái cộng đồng nó quan trọng hơn là một cá nhân. But in order to advocate for my children and the things that I believed in, I had to learn how the systems work and how to advocate in those systems. Và để giúp cho con trai của tôi, biện hộ cho con trai của mình, thì tôi phải học hỏi cái hệ thống hoạt động như thế nào để mà tôi có thể hiểu và có thể biện hộ được. And in the United States, those systems are very individualistic. Và ở Mỹ,
cái hệ thống hoạt động nó sẽ dựa vào những cái cá nhân, tức là những cái hệ thống này sẽ theo cái chủ nghĩa cá nhân. And we'll talk about that a little bit more as we go along. Tôi sẽ nói rõ hơn khi mà cái bài thuyết trình diễn ra. So I want to start with talking about what is self-advocacy. It includes speaking up for yourself and making decisions about your own life. Mình sẽ nói về từ biện hộ là gì, bao gồm có thể lên tiếng cho bản thân, đưa ra quyết định về cuộc sống riêng của mình. Learning how to get the information that you need and finding out and connecting to the people who will support you in your journey. Học cách lấy thông tin mà mình cần, tìm ra và kết nối những người hỗ trợ mình trong suốt chặng đường. And this is true whether you're an advocate as a parent or whether your youth or young adult is becoming a self-advocate as a youth or young adult with disabilities. Điều này đúng cho cả những cái cá thể trẻ cũng như là phụ huynh khi mà mình tự biện hộ cho bản thân cũng như cho con. But self-advocacy also is about knowing your rights and your responsibilities and taking some time to develop the skills that you need to solve problems, to listen, and to learn. Tự biện hộ còn nói đến cái chuyện là mình biết quyền và trách nhiệm của bản thân, cần có thời gian để phát triển kỹ năng trong việc giải quyết vấn đề, lắng nghe và học hỏi. And then it is also reaching out to others when you need help and friendship. And asking for help is a sign of strength, not a sign of weakness. Bao gồm cả việc tìm kiếm giúp đỡ từ người khác khi cần thiết. Khi mà mình hỏi cái sự giúp đỡ và hỗ trợ từ người khác, đó là dấu hiệu của sự mạnh mẽ chứ không phải là yếu kém. So why is self-advocacy important? The most important reason to be an effective self-advocate is to be able to influence decisions about your own life based on your beliefs and expectations about your present situation and the hopes for your future. Tại sao tự biện hộ lại là quan trọng? Một trong những cái lý do quan trọng nhất là cái điều đó sẽ có khả năng tác động đến quyết định về cuộc sống của chính mình dựa vào niềm tin và mong đợi của hiện tại và kỳ vọng vào cho tương lai. To be able to move towards your vision, hopes, and dreams. Có khả năng hướng tới viễn ảnh, có hy vọng và đạt được ước mơ. And I really like the little card in green. It says self-advocacy. Know yourself, know what you need, and know how to get it. Tôi thích cái ô nhỏ mà màu xanh á, nói là cái tự biện hộ có nghĩa là mình biết được bản thân mình muốn gì, cần gì và cách để đạt được điều đó. We understand that there are many cultural barriers to self-advocacy for families. I spoke earlier about my own cultural background where the relationships and the community is more important than the individual or personal rights. Tôi biết là cái cản trở về mặt văn hóa là một trong những cái rào cản cho rất là nhiều cái sắc tộc cũng như là mỗi gia đình khác nhau. Giống như tôi có đề cập đến là cái nền tảng văn hóa mà nơi mà cái tôi xuất thân á, thì nơi đó cái mối quan hệ cũng như cái cuộc sống tập thể và cộng đồng nó quan trọng hơn là những cá nhân. And also in many cultures, there's a strong desire to avoid conflict and a great respect for authority, professionals, and agencies. Và trong rất là nhiều nguồn văn hóa thì cái chuyện mà mình tránh cái việc mà có những cái lợi ích mà mâu thuẫn lẫn nhau, hoặc là có những cái nền văn hóa mình rất là tôn trọng những cái người làm việc, ví dụ như là bác sĩ hoặc là thầy cô giáo hoặc là cảnh sát chẳng hạn. And sometimes there are cultural concerns about how different systems will perceive our advocacy. Can you say it one more time, please? Yes, sometimes there are cultural concerns or fears about how systems will perceive our advocacy, what they will think of us if we are effectively advocating.
Và có khi thì mình rất là lo lắng, mình sợ rằng không biết là cái hệ thống hoặc là những người khác sẽ nghĩ về mình như thế nào khi mà mình tự biện hộ và để đạt được những cái điều mà mình mong muốn. And there can really be fear of intimidation or coercion or retaliation. And I know in our work with immigrant families that we have seen actual intimidation and coercion and retaliation against families when they become very engaged advocates. Thì cái văn hóa đó nó còn ảnh hưởng đến cái việc là ví dụ những cái nỗi sợ bị đe dọa, cưỡng ép hoặc là bị trả thù. Thì tôi làm việc rất là nhiều với những cái gia đình nhập cư mới á, thì tôi đã thấy được cái nỗi sợ đó rất là rõ ràng, đặc biệt là khi mà phụ huynh đã có những cái điều biện hộ hoặc là cái kỹ năng biện hộ mang tính chất hiệu quả. But we can't let that stop us from advocating. And we have to work with each other and work with agencies that can support us so that if the school tries to retaliate against us, we are not alone. Tuy nhiên những cái nỗi sợ này không có thể làm cho chúng ta chùn bước được. Mình cần phải đoàn kết với nhau, làm việc với nhiều cái tổ chức khác nhau để mà có thể biện hộ cho con em chúng ta. Bởi vì có ví dụ như khi nhà trường họ không có chấp nhận hoặc là họ không có làm cái gì mà đúng cái yêu cầu mà con mình cần đó, thì mình sẽ không có sợ những cái điều trên. And that's one of the reasons why it's so important to really know about many different systems that impact our children and not just education, because we have to know how to go up the chain of command in all the systems that might influence our family. Và điều đó quan trọng, mình phải biết được nhiều cái hệ thống hoạt động khác nhau có sự hỗ trợ và ảnh hưởng trực tiếp đến con mình chứ không chỉ là trường học. I want to say a few specific words about cultural barriers for youth self-advocacy, starting with cultural expectations on the part of families about the decision-making role of parents versus children, no matter how old those children are. Tôi muốn đề cập đến một vài cái nét văn hóa, trong đó có cái việc là kỳ vọng từ phía gia đình về cái vai trò của cha mẹ so với con cái trong cái việc đưa ra quyết định. And also, we've talked with many families who fear that the cultural assimilation of their children will lead to abandonment of their traditional values. Có nhiều bậc cha mẹ sợ là khi mà con mình có sự đồng văn hóa, hòa nhập với những cái nền văn hóa khác thì con sẽ từ bỏ cái giá trị văn hóa truyền thống. And also parent fears about what self-advocacy on the part of their children might mean to their family, to their relationship with their children, and to their relationship with schools and other professionals. Ngoài ra cha mẹ cũng lo sợ về những cái tác động trực tiếp của cái việc tự biện hộ từ phía con cái của họ đến cái mối quan hệ cha mẹ con cái hoặc là bạn bè họ hàng. But it's important to know that all of the laws in the United States about people with disabilities are based on the development of self-advocacy so that adults with disabilities can lead independent, productive lives where they can advocate for what they need. Nhưng mà anh chị nhớ là trong cái về cái thế giới khuyết tật ở Mỹ thì tất cả những cái luật sẽ được quy định dựa vào cái điều cơ bản là một cái cá thể khuyết tật sẽ có cái khả năng tự biện hộ và sống một cuộc đời độc lập. And that can be scary for parents no matter what our background is. I know, all four of my children, as they developed their own self-advocacy skills and wanted to make decisions for themselves, I had a lot of fears about what that would mean in the long run, but I couldn't let it stop me from helping them learn how to be able to advocate for themselves. Và cái điều đó thực sự là một cái nỗi lo sợ. Bản thân tôi có 4 đứa con và con lớn và phát triển những cái kỹ năng tự biện hộ cũng như là sống độc lập
và tự quyết định cho bản thân của mình. Thì cái điều đó nó cũng không có làm ngăn cản cho tôi cái việc là tôi giúp đỡ cho các con để cho con có thể học và có những cái kỹ năng tự biện hộ. And I want to say right now that I know very clearly that there is a lot of discrimination and prejudice in our society and in our country. Và tôi muốn khẳng định là tôi cũng như nhiều người khác biết rất là rõ ràng có cái chuyện phân biệt chủng tộc xảy ra rất là nhiều ở trong đất nước cũng như là nhiều cái cộng đồng khác nhau. And that, sometimes it's based on race or nationality or immigrant status or language. Thì cái sự phân biệt này xảy ra về chủng tộc, quốc gia nơi mình sinh sống, tình trạng nhập cư hoặc là cái khả năng ngôn ngữ. And sometimes it can be based on our wealth or the fact that we aren't wealthy. Hoặc là điều kiện về mặt vật chất chẳng hạn. Sometimes it can be based on sexual orientation or on the fact that we or family members have a disability. Hoặc là phân biệt về giới tính. Hoặc là khi mình là một cái thành viên trong một cái gia đình có cá nhân bị khuyết tật cũng bị phân biệt. But again, we can't let the fact that there is discrimination and prejudice stop us from fighting for what we need and what our children need. Tuy nhiên, mình không thể để cái sự phân biệt này nó làm cho mình chùn bước và mình ngưng không có biện hộ để mà tìm được những cái dịch vụ giúp đỡ cho con. And we also know that there is a real lack of access to the resources that some families need to develop their advocacy knowledge and skills and their confidence. And there's a lack of support for many families. Và thực tế có rất là cái việc thiếu cái khả năng tiếp cận những cái nguồn thông tin để phát triển kiến thức và kỹ năng tự biện hộ, sự tự tin và năng lực của bản thân. And we also know there's a lack of language access, even though the law requires that there be language access. Và có sự thiếu về tiếp cận ngôn ngữ, mặc dù là theo luật quy định là cần phải có cung cấp sự tiếp cận ngôn ngữ cho tất cả mọi người. And then we also know there are often low expectations for our youth and young adults with disabilities, especially those who are from different races or who are immigrant children or from immigrant families. Và cái sự kỳ vọng rất là thấp đối với những cái thanh thiếu niên có khuyết tật, đặc biệt là những thanh thiếu niên khuyết tật mà xuất thân từ ví dụ như những người nhập cư, da màu hoặc là những người thiểu số. My own children are all from different races. My oldest son is the child of an immigrant from Greece and a woman from Puerto Rico. My daughter is the child of an immigrant from Jamaica. My other daughter is the child of an immigrant from the Philippines. And my husband and I adopted them, but all, the 3 of my 4 children came from immigrant families. Và tôi có 4 người con thì tôi và chồng đã nhận con nuôi từ nhiều cái quốc gia khác nhau. Ví dụ như có con đầu tiên là từ nước Hy Lạp và nước Portugal. Cái người con thứ hai thì có xuất thân từ Jamaica Plain và người con thứ 3 thì ở Philippines. Thì nói trên về thì chị biết là tất cả các con của tôi xuất thân từ nhiều cái nguồn chủng tộc khác nhau. And then my 4th child, African American. So all of my children faced discrimination and prejudice and low expectations. Và con cuối cùng là từ nước châu Phi, cho nên tất cả 4 người con của tôi đều đối mặt với cái việc là phân biệt chủng tộc và có một cái sự kỳ vọng rất là thấp. And that's one of the reasons why I'm so passionate about helping parents whose children face these same challenges be able to develop their self-advocacy skills.
Đó là lý do tôi hiểu, thông cảm cũng như có cái niềm đam mê vào việc là giúp cho những cái phụ huynh có thể tự biện hộ để mà tìm kiếm cái sự hỗ trợ cho con của mình. And none of these barriers can we allow to stand in our way. We cannot allow any of these barriers to stand in our way. Chúng ta không thể để tất cả bất kỳ những cái rào cản này cản trở đường của chúng ta đi. So one of my favorite quotes comes from Arthur Ashe, who was a famous Black tennis player in the United States. And he said, start where you are, use what you have, do what you can. Một những cái câu nói tôi rất là thích từ một cái tác giả Arthur Ashe, tức là bắt đầu từ nơi mà bạn đang ở, dùng những cái gì mà bạn đang có và làm được những điều bạn có thể. So our advocacy has to be strengths based. We can't start from a position of feeling that we have no power. Thì cái sự biện hộ của chúng ta phải bắt đầu từ cái việc là mình cảm giác là mình có sức mạnh, chứ không có thể nào mà mình nói là mình không có một cái sức mạnh nào hết mà mình có thể tự biện hộ. And it also has to be centered on our family. What does our family need? We have to be willing to advocate for what our children and families need. Và cái việc biện hộ sẽ tập trung vào cái chuyện là con và gia đình của mình cần thiết những điều gì. And then it has to be focused on solutions and not just saying what's wrong, but actually figuring out what we want, where we want to go and how to get there. Và sau đó mình tìm ra những cái giải pháp, nơi nào đến và mình cần làm cái gì, chứ không có nghĩ đến cái chuyện là đúng hay sai. So this is a model of advocacy which is a solution-focused model. Đây là một cái mô hình dựa theo giải pháp. So we start with the past, our memories, our experiences, our regrets, our values, our beliefs. Dựa vào quá khứ, trong đó có những cái kỷ niệm, trải nghiệm, những cái điều mình hối tiếc, những giá trị hoặc niềm tin. And then we come to our present with our needs and our wants, our expectations, our supports and our skills. Sau đó đến nhu cầu hiện tại, có nhu cầu, ước muốn, mong đợi, có sự hỗ trợ và những kỹ năng nào. And then we aim towards the future, our dreams, our hopes, our goals, and even our fears and concerns. Và hướng tới tương lai, trong đó có những ước mơ, kỳ vọng, mục tiêu, có thể sợ hãi hay lo lắng. So I just want you to think for a little bit, just for a minute, to think to yourself about how your past has influenced your present and what stands in the way of your moving towards your future. Rồi anh chị có thể dành một phút để suy nghĩ là quá khứ của mình đã ảnh hưởng tới cái hiện tại như thế nào và điều gì đã cản trở làm cho mình không có muốn biện hộ hay là tiến tới tương lai. And I'll just give one example from my own experience. I grew up very poor. I was the oldest child in a large family. My father was from the bayou of Louisiana, but we moved to Massachusetts and then many other states. Một ví dụ, bản thân tôi sinh ra trong một cái gia đình rất là nghèo, có đông con. Ba tôi thì ở tiểu bang Louisiana và tôi chuyển đến tiểu bang Massachusetts, sau đó phải di chuyển rất là nhiều tiểu bang khác nhau. And my parents always worked outside the home. My father usually had 3 jobs. My mother also worked outside the home. Ba mẹ tôi lúc nào cũng đi làm ở bên ngoài và làm rất là nhiều công việc khác nhau. Ba tôi phải làm 3 cái công việc khác nhau, mẹ tôi cũng làm nhiều và lúc nào cũng không có ở nhà.
Neither of my parents went to college. My mother didn't even graduate from high school. Ba hoặc mẹ không có ai tốt nghiệp đại học hết. Mẹ của tôi chưa có tốt nghiệp trung học. Everywhere that we went, we lived in poor communities and were in places where my parents could have felt intimidated. Và tất cả những cái nơi mà chúng tôi từng đến á, thì ở những cái cộng đồng và những cái chỗ ở rất là nghèo nàn. Mà khi mà mình nhắc đến, mà mình nói đến cái nơi đó đó, thì mình cảm thấy rất là, nói chung là xấu hổ. But my mother was determined that her children would have a brighter future than she had. And so she overcame her fears and she advocated for us and showed us a model of advocacy that led me to become a lawyer. Tuy nhiên mẹ tôi có một cái niềm kiên định và ước mơ rất là lớn là các con của mình phải có tương lai tươi sáng hơn. Cho nên mẹ là một cái hình mẫu lúc nào cũng biện hộ và giúp đỡ để bản thân tôi học và trở thành một luật sư. And that was very hard for her because, again, she came from a culture where you didn't challenge authority, where you thought that the school was going to do right by your children. But when she saw that it wasn't happening, she didn't stand by and let bad things happen to her children. Cái điều đó rất là không dễ dàng cho mẹ, bởi vì bà lớn lên trong một cái nền văn hóa là tôn trọng những cái người thực thi pháp luật, không bao giờ đưa ra có những cái thử thách cho những cái người mà thí dụ như làm trong trường học hoặc là cảnh sát chẳng hạn, thì họ không có thử thách những cái người này. Tuy nhiên khi mà hệ thống trường học có một cái điều gây ra khó khăn thử thách cho con, thì bà đã đứng lên và ở bên cạnh các con của mình và biện hộ. And I see in the chat, culturally, we believe that the school will do it all for our children, and parents rarely challenge school personnel. School did not inform us about our rights either. What are your advice for our parents in overcoming these cultural barriers to support self-advocacy for our children? Are you going to ask that question and then I can give my answer? Yeah, I can translate that question. Về cái mặt mà văn hóa thì chúng ta thường hay nghĩ là nhà trường sẽ làm tất cả mọi thứ mà đúng và có thể hỗ trợ cho phụ huynh cũng như là các em học sinh. Và trường thì thường là không có, tuy nhiên trường không có giống như là thông báo cho chúng tôi biết về những cái quyền lợi của những cái phụ huynh như thế nào. Thì lời khuyên của bà đối với những cái phụ huynh làm sao để vượt qua những cái cản trở về mặt văn hóa để có thể hỗ trợ cho những cái kỹ năng tự biện hộ cho con của chúng tôi. So the advice that I have about overcoming that cultural barrier of not disagreeing with the school personnel is to learn about how the actual systems work in the United States and in your community, because you have to understand how those systems work in order to be able to advocate effectively within those systems. Lời khuyên của tôi là khi mà mình không có đồng thuận cũng như là không có đồng ý với là những cái quyết định hoặc là những cái điều mà đưa ra từ nhà trường, cái cách mà hiệu quả để mà có thể giúp một cái sự biện hộ cho con em của chúng ta, làm sao là mình có thể học và biết được cái hệ thống trường học hoạt động như thế nào thì mình mới có thể giúp con được. And I think another important thing to think about is that when we advocate for our own child, we can also make improvements for other children in our community or from our cultural background. Điều tôi học được là khi mà mình biện hộ cho chính bản thân của con thì mình có thể là một cái cách để giúp cho những cái đứa trẻ khác, những cái học sinh khác có cùng cái hệ thống trong cái hệ thống trường học, và mình có thể giúp được cái cộng đồng của mình. And that's another thing that my mother did, even though she
She didn't even go to high school. She had to drop out of school when she was in junior high school. But she not only advocated for us, her own children, but also for other children in the community. Điều đó mẹ tôi đã làm mặc dù mẹ chưa có tốt nghiệp phổ thông. Tuy nhiên mẹ đã biện hộ cho bản thân là chúng tôi là con của người. Ngoài ra bà còn biện hộ cho những cái trẻ em khác trong cộng đồng của chúng tôi. If we understand that in this country, there is the expectation that families will be involved in advocacy and decision-making for their children with disabilities, then we have an obligation to learn how to advocate for our children with disabilities so that they don't get left behind. Nếu mà anh chị hiểu là ở cái đất nước này thì có một cái sự mong đợi là những cái thành viên trong gia đình sẽ cần phải có cái việc can thiệp tham gia vào những cái quyết định của những cá nhân trẻ em bị khuyết tật, thì điều đó nó sẽ làm cho chúng ta thấy là mình cần phải học được những cái điều mà hệ thống trường học hoặc là những cái hệ thống khác hoạt động như thế nào để chúng ta có thể giúp biện hộ cho các con. And one of the most important ways that our children of all ages learn how to advocate is by seeing us advocate and looking to us as role models. Và một cái cách mà dạy cho con mình có thể có khả năng tự biện hộ một cách hiệu quả và quan trọng nhất là làm cho các con thấy ba mẹ là một trong những cái hình mẫu, là một trong những người biện hộ, thì các con sẽ học theo. And it's important to start with our children when they're young to help them understand their disability as well as their abilities, and to understand that in this country, there's a phrase, the squeaky wheel gets the grease, which means that those who advocate, those who speak up, those who ask for something are going to get it more than those who just stand silently by. Mình cần dạy từ lúc còn nhỏ, con phải có khả năng tự biện hộ, dạy cho con biết cái khuyết tật của con và cái khả năng con cần làm và sẽ làm được gì. Thì ở cái đất nước này, những cái cá nhân, những người nào mà la to lên và nói lớn lên là mình cần sự giúp đỡ, mình cần cái điều gì, thì cái cá nhân đó mới đạt được những cái sự hỗ trợ và đạt được những cái gì mình muốn. Còn những người nào im lặng thì thường thì sẽ bị làm ngơ và không được gì hết. And I see a question about how early can self-advocacy be taught. Again, you start with your children as from the very beginning, giving them choices, giving them options, asking them to tell you how they feel or to express themselves, what they want, what their hopes are, and make sure they go with you to their IEP meeting and have a role at the IEP meeting. Cái câu hỏi là mình dạy cái kỹ năng mà tự biện hộ cho con từ lúc nào, thì càng sớm càng tốt. Bắt đầu từ lúc con còn rất là nhỏ, đưa cho con cái việc là có thể tự chọn, đưa ra những cái quyết định mà con có thể tự quyết định, dạy cho con cách nói được cái cảm giác của mình, làm sao để diễn tả được những cái điều con muốn, những cái điều con hy vọng, mang con đến những cái cuộc họp IEP và làm cho con đóng một vai trò trong cái cuộc họp của mình. Teaching our children how to make decisions and how to advocate for themselves in small ways when they are young helps them learn how to do it in big ways as they get older. Mình dạy con có được những cái quyết định từ những cái việc rất là nhỏ thường ngày, thì khi mà con lớn lên thì khả năng tự biện hộ sẽ được phát huy trong những cái điều lớn hơn. I see a question, where can I find training resources and materials to learn and teach my child to build his stronger self-advocacy skills, either together or independently? Cái câu hỏi là nơi đâu tôi có thể tìm được những cái tài liệu hoặc là thông tin để giúp
cho tôi dạy cho con mình có khả năng tự biện hộ hoặc là những cái kỹ năng khác. Most states have something called Partners in Policy Making, which is a program that's both for parents of and individuals with disabilities. Đa số những cái tiểu bang, nhiều tiểu bang đều có một cái tổ chức gọi là Partner in Policy Making, tức là trong cái tổ chức đó thì có rất là nhiều phụ huynh có con bị khuyết tật, họ sẽ tham gia và biện hộ đến những biện hộ. And the transition IEP for a student with a disability should include the development of skills around self-advocacy. Và trong cái kế hoạch chuyển đổi của các con thì bắt buộc phải bao gồm cái lĩnh vực là làm sao để mà xây dựng được kỹ năng tự biện hộ. And I will share after tonight, I will share some resources for teaching youth self-advocacy skills that are available online. I don't think any of them are available in Vietnamese, but there are some really excellent resources available online to teach youth with disabilities self-advocacy skills. Sau buổi nói chuyện này tôi sẽ chia sẻ cái nguồn thông tin trong đó, những cái việc mà dạy cho những cái trẻ thanh thiếu niên có thể có khả năng tự biện hộ như thế nào, thì những cái tài liệu này rất là tốt, tuy nhiên chưa có dịch ra bằng tiếng Việt. So where do we start? What's the formula for developing advocacy skills? Well, first of all, we need to have people who understand us, people who have been where we are, people who are like us in terms of their life journey. Cái công thức tự biện hộ bắt đầu như thế nào? Thì đầu tiên mình sẽ cần những cái người có cái khả năng hiểu biết mình là ai, và nói chung là những cái người bạn đồng trang lứa. And then start where we are. We are where we are, and that's where we have to start, but we also have to identify, where do we want to go? What do we want for our child? What do we want for our family? Mình sẽ xác định bắt đầu từ lúc mà vị trí mà mình đang ở, rồi xác định mình sẽ cần phải đến ở cái mục tiêu nào và bằng cách nào mình đến mục tiêu đó. And then we have to build our knowledge and our skills. We have to recognize our strengths, and we have to develop self-confidence to be able to do the work, the advocacy that is needed to get where we want to go. Sau đó mình xây dựng kiến thức, kỹ năng cho mình nhận ra những điểm mạnh và những điểm yếu, xây dựng cái sự tự tin, và mình có thể làm được những cái điều để mà giúp cho mình đạt được cái mục tiêu hoặc là nơi mình muốn đến. It's important to practice advocacy. You get good by practicing. The first time you do anything, you're not an expert. Mình phải thực tập khả năng tự biện hộ, thì thực sự trong cái lần đầu tiên hoặc là những cái lúc đầu thì không có thể tốt được, nhưng mà cần phải thực hiện ở mọi cái môi trường và mọi lúc. I remember the first meeting that I went to at school for my son. The first meeting to develop a plan to address his needs. And even though I was an attorney, I was scared to death. I didn't know what I was doing. Tôi còn nhớ cái lần đầu tiên đến tham dự cuộc họp IB cho con trai đó. Mặc dù là luật sư thì thực sự lần đó tôi cũng rất là sợ, không có biết là sẽ làm được cái gì ở trong cuộc họp. But I kept practicing and I got really good at it. Tuy nhiên tôi đã thực tập cái khả năng tự biện hộ và hiện tại tôi tốt trong cái kỹ năng này. And one of the ways is by finding some other parents like me who were dealing with the same struggles that I was dealing with, who could come with me to meetings, and I could go to their meetings. And we actually, in my district, started a special education parent advisory group, the first one that the district ever had, so that we could support each other.
Và tôi tìm những cái phụ huynh có con có những cái giáo dục đặc biệt, mời họ đến để tham dự cái cuộc họp của mình để chia sẻ kinh nghiệm cũng như học hỏi. Và tôi cũng tham gia cuộc họp của những cái phụ huynh đó. Và tiểu bang tôi đang ở là một cái nơi có một tổ chức đầu tiên là cái tổ chức của những cái phụ huynh chỉ chuyên về giáo dục đặc biệt mà tư vấn lẫn nhau. And sometimes when we're afraid or we're not confident, focusing on benefit that our advocacy can provide to others in our community can help us keep on going. Có khi mình hơi sợ hãi hoặc là không có tự tin thì mình nên giúp đỡ hoặc là tham gia giúp những cái phụ huynh khác. Điều đó sẽ làm cho cái tự tin của mình nhiều hơn. And I see in the chat a question about teaching self-advocacy to our children who are nonverbal. And just as we must identify other ways for our children who are nonverbal to let us know what they need, how they're feeling, we have to use those same skills and those same tools to be able to help our youth who are nonverbal be able to advocate for themselves, even in nonverbal ways. Và cái câu hỏi trong ô chat box là làm thế nào để mà có thể dạy cho các con mà không có nói được nonverbal có thể tự biện hộ cho bản thân mình. Thực sự mình cũng sẽ dạy cho con cái cách nào đó theo cái cách giao tiếp của con, nói cho ba mẹ biết là con cần cái gì, thì mình sẽ dùng những cái công cụ và phương pháp giống y như là con sẽ dùng những cái công cụ và phương pháp đó để có thể giao tiếp và nói lên những cái sự cần thiết của các con. And there's a national organization called TASH, T-A-S-H, that has some great resources about self-advocacy for people who are nonverbal. Có một cái tổ chức tên là TASH, T-A-S-H, là một cái tổ chức mà có nhiều cái phương tiện công cụ cũng như là thông tin để giúp cho các thanh thiếu niên mà không có nói được có thể tự biện hộ cho mình. I love these two quotes about power and advocacy, and they are both from Black women from the United States. Tôi thích hai cái câu nói này về quyền lực và tự biện hộ. Cả hai câu nói này đều xuất phát từ hai người phụ nữ da màu đã sống ở trên nước Mỹ. And they're both very famous authors. Và hai cái tác giả này rất là nổi tiếng. Alice Walker said the most common way people give up their power is by thinking they don't have any. Thì Alice Walker nói rằng cái cách phổ biến nhất mà mọi người từ bỏ quyền lực của mình chính là từ cái suy nghĩ rằng mình không có bất kỳ quyền lực nào. If we think we don't have any power, then we won't have any power because it will stop us from trying to exercise our power. Nếu mình nghĩ không có quyền lực nào hết, thì khi suy nghĩ như vậy sẽ làm ngăn cản cái việc mình thực tập để mà mình có được quyền lực. And Maya Angelou said, I learned a long time ago, the wisest thing I can do is be on my own side, be an advocate for myself and others like me. Và Maya Angelou nói như thế này: từ lâu tôi đã học được một điều khôn ngoan nhất mà tôi có thể làm là việc đứng lên cho chính bản thân mình, trở thành người tự biện hộ cho chính bản thân và những người khác giống tôi. So if you want to be an effective advocate, and if you want to help your child become an effective advocate, what should you learn? Nếu mình muốn là một cái người biện hộ hiệu quả hoặc là dạy cho con mình là một cái người tự biện hộ tốt, thì các anh chị nên học những gì? So the first thing is the laws and the regulations that govern
the different systems that impact your life. Đầu tiên là học luật pháp và những cái quy định được điều khiển bởi nhiều cái tổ chức khác nhau mà ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống của mình và gia đình. So, for example, what are the parent rights under the Individuals with Disabilities Education Act? Ví dụ quyền của cha mẹ dưới những cái quy định của cái luật giáo dục đặc biệt. What are the rights of our children under that law? Quyền của các trẻ em dưới cái quy định về giáo dục đặc biệt như thế nào? And what are the rights of our children as they become young adults? Quyền của các em khi mà các em trở thành thanh thiếu niên. Many of the workshops in this series and in the previous series shared information about rights under the education system. Rất là nhiều cái buổi nói chuyện trong cái chuỗi workshop mà chúng ta đã trình bày, cũng như là nhiều cái workshop khác nhau đã nói đến cái quyền của các em, đặc biệt là quyền trong cái hệ thống giáo dục đặc biệt. But it's also very important to learn about laws and regulations that govern healthcare and the disability rights system and the vocational rehabilitation system. Ngoài ra mình cũng nên biết được những cái luật và cái quy định trong cái hệ thống về quản lý về mặt sức khỏe, dạy nghề, cũng như là những cái luật về dành cho những người khuyết tật. So all of the different systems, the child care system, all of the different systems that impact children and families, there are laws and regulations about those systems that we have to learn. Tất cả những cái hệ thống đều có luật và những cái quy định, và những cái hệ thống này nếu mà ảnh hưởng trực tiếp đến các con mình thì mình sẽ học. We also need to learn how institutions work. How does a school work? How does the district work? How does the Medicaid agency work? How does the vocational rehabilitation system work? Thì mình sẽ học những cái hệ thống khác nữa, ví dụ như trường học, rồi cái học khu, những cái tổ chức mà liên quan tới bất cứ những cái gì mà liên quan đến con mình, thì cái cách người ta hoạt động như thế nào. And who are the key decision makers? So the team that writes the IEP with the parent, the members of that team are key decision makers, but so is a principal and a superintendent. Ai là người đưa ra những cái quyết định quan trọng? Thì thường là trong cái kế hoạch học tập cá nhân IEP thì thường là những cái thành viên trong cái đội ngũ sẽ có quyền quyết định. Tuy nhiên, hiệu trưởng cũng có quyền can thiệp. Ngoài ra, cái người đứng đầu học khu cũng có quyền can thiệp. It's also important to really learn how decisions are made in those different systems. So we know that decisions on the IEP should be made with the parent as an equal member of the team. Các cái quyết định được đưa ra như thế nào trong những cái hệ thống khác nhau. Ví dụ như là những cái quyết định trong cái kế hoạch học tập cá nhân IEP của con, thì ba mẹ là một trong những cái thành viên có cái quyền ngang hàng với tất cả những cái thành viên khác trong cái đội ngũ. As our children get older, we need to know how decisions are made in the vocational rehabilitation system. How do they develop an individualized plan for employment? Khi con lớn lên thì mình tìm hiểu cái hệ thống mà dạy nghề sau cái tốt nghiệp sẽ hoạt động như thế nào. How are decisions made by our Developmental Disabilities Agency? Và những cái quyết định này được đưa ra và được hỗ trợ với cái tổ chức gọi là DDS như thế nào, cái tổ chức mà hỗ trợ dành riêng cho người khuyết tật á. And what rights do we have to be part of that decision making? Và cái quyền hạn cũng như là làm cách nào để mà mình tham gia trong cái quá trình đưa ra những cái quyết định trên. And of course, it's very important to know how to go up the chain of command. Who do we go to if we disagree with the decision? Nếu mình không có đồng ý với cái sự quyết định thì mình khiếu nại lên cấp trên như thế nào? I have a staff member who has a daughter
who has autism and very, very significant healthcare needs that are life-threatening. Tôi có một nhân viên, cô có một đứa con gái có tự kỷ và có những cái chứng bệnh khác rất là nguy hiểm đến tính mạng. And she has had to appeal the denial of healthcare services many, many times. Và cô phải khiếu nại những cái quyết định liên quan đến sức khỏe của con mình rất nhiều lần. And she has learned that more than half the time, just by filing the appeal, you get what you want. Và cô nhận ra rằng hơn phân nửa cái thời gian, có nghĩa là hơn phân nửa cái lần mà mỗi lần mình khiếu nại á, thì cô ấy sẽ đạt được những cái điều mà mình mong muốn. And that's because the system doesn't expect you to appeal. Bởi vì cái hệ thống hoạt động người ta không có mong đợi những cái việc khiếu nại. They expect that people will just get their decision and accept it and do nothing. Thì hệ thống thường là người ta mong đợi là phụ huynh chấp nhận những cái quyết định đưa ra của họ và không có làm gì khác nữa. But because of her appealing, she was the first person in the state of New Jersey whose daughter with significant autism was able to attend college with a nurse. Bởi vì cô ấy đã khiếu nại, cho nên cô trở thành người đầu tiên ở tiểu bang New Jersey có con là một cái cá nhân có chẩn đoán tự kỷ, có thể tham gia vào học đại học với sự hỗ trợ và đi trực tiếp với một cô y tá. And if she had not appealed the denial, her daughter would never have been able to go to college. Nếu mà cô không có khiếu nại, thì con của cô sẽ không bao giờ được tham dự trường đại học. And of course, we also need to learn about the resources that are available to us. Chúng ta cần phải học hỏi những cái tài nguyên đang có. So in New Jersey, families that want to appeal those denials have a resource in my staff person who has learned how to do it well. Và ở New Jersey thì chúng tôi có rất là nhiều nguồn tài nguyên để dành cho sự khiếu nại, thì các nhân viên của chúng tôi đã có được thông tin và học hỏi những cái tài nguyên này rất nhiều. Resources can include things like every state has a parent training and information center. Những cái nguồn tài nguyên đó, ví dụ như là mỗi tiểu bang đều có một cái trung tâm cung cấp tài nguyên thông tin cho tất cả những cái phụ huynh có con bị khuyết tật. And they can give you information about how to advocate in the education system. Và những cái trung tâm này sẽ cung cấp cái cách mà phụ huynh có thể biện hộ cho các con mình trong hệ thống giáo dục đặc biệt. And every state has a family-to-family health information center. Mỗi tiểu bang đều có một cái trung tâm gọi là family to family, nơi đó thì những cái gia đình họ sẽ giúp đỡ lẫn nhau. And they can help you learn how to advocate in the health system. Tổ chức này sẽ giúp cho các phụ huynh biện hộ trong cái hệ thống y tế. And every state has centers for independent living. Mỗi tiểu bang đều có một cái trung tâm cho các cá nhân có thể sống độc lập. And they can help you learn how to advocate in the adult disability systems. Và họ sẽ giúp cho các phụ huynh có cái khả năng biện hộ và giúp cho các con tìm được những cái sự hỗ trợ cho cái cuộc sống mà trưởng thành. So those are important resources to learn in your advocacy journey. Đó là những cái nguồn tài nguyên rất là quan trọng mà các anh chị sẽ học để mà biện hộ cho con. Now I want to talk a little bit about the idea of advocacy at different levels. Tôi sẽ nói về cái chuyện biện hộ ở nhiều cấp độ. So for self-advocacy, it's all about I can speak up for myself. Tự biện hộ có nghĩa là tôi có khả năng nói lên những điều cho bản thân mình.
And then there's individual advocacy where I can speak up on behalf of another. Và biện hộ cá nhân tức là tôi có thể nói ra những cái điều cho cái cá nhân khác. And then there's a very important third level of advocacy, systems advocacy, where we speak on behalf of those who can't speak for themselves. Từ biện hộ cho hệ thống có nghĩa là chúng tôi lên tiếng cho những người không thể biện hộ cho bản thân họ. One of the things that's important about involving people with different experiences in systems advocacy is that we need to improve systems so that they work for all children with disabilities. Một trong những cái điều quan trọng là làm sao để có được tất cả những cái cá nhân với nhiều cái kinh nghiệm từ nhiều cái lĩnh vực khác nhau để mà hệ thống có thể hoạt động hỗ trợ và giúp đỡ cho tất cả các cá nhân có khuyết tật. And when we advocate at the systems level and make improvements, then fewer people need to advocate individually because the system is working better. Và khi mà mình biện hộ cho hệ thống đó, thì cái điều đó gián tiếp giúp đỡ cho những cái cá nhân khác. Họ ít có những cái cá nhân sẽ phải tự biện hộ cho bản thân hoặc là cá nhân khác bởi vì hệ thống đã có sự hỗ trợ cho những cá nhân này rồi. A good question in the chat. You mentioned about self-advocacy and IEP participation. How can I convince the school team to include a self-advocacy goal in the IEP for my child in elementary school? Làm sao mà tôi có thể đề nghị cái đội ngũ trong trường học có cái mục tiêu tự biện hộ cá nhân cho con trong kế hoạch học tập cá nhân khi con học cấp 1? I will share a resource from the Washington, D.C. public schools that starts at kindergarten and looks at building self-advocacy skills, starting with kindergarten all the way through transition. Tôi sẽ chia sẻ với các anh chị cái tài liệu trong cái trường công lập ở Washington thì họ có ghi rất là rõ những cái kỹ năng xây dựng, kỹ năng biện hộ bắt đầu từ lúc con học từ K2 cho đến lúc con tới tuổi có kế hoạch chuyển đổi. I would also say that if you bring your child to their IEP meeting, even if they're young, maybe they don't go to the whole meeting, but go to the part of the meeting even if they're young, and they can talk about things that they want to learn to advocate for themselves. Một cách nữa là anh chị có thể mang con đến dự cái buổi họp IEP, có thể không dự hết cuộc họp, chỉ là một phần thôi, thì con có thể nói lên những cái điều mà con thích hoặc là những điều mà con cần phải học. And finally, I would look at the evaluation results. And there is a part of the IEP where the parent shares what their goals are for their child. And I would state my concerns as a parent for what my child needs to learn about self-advocacy based on the results of the evaluation. And if the school will not agree to that, then they have to put in writing why they won't agree to it. Điều thứ ba là phải dựa vào những cái kết quả đánh giá từ trường học cũng như là những cái nơi khác. Thì dựa vào kết quả đánh giá này tôi sẽ chia sẻ những cái lo lắng từ phụ huynh. Trong đó tôi sẽ có những cái mục tiêu làm thế nào để mà con tôi có khả năng tự biện hộ. Nếu nhà trường từ chối, không có đồng ý kế hoạch tự biện hộ trong cái IEP thì tôi phải yêu cầu nhà trường đưa ra cái văn bản viết nói lý do tại sao nhà trường từ chối không có cung cấp cái mục tiêu là xây dựng khả năng tự biện hộ cho con. It's also important to remind the school what the purpose of the Individuals with Disabilities Education Act is.
Và tôi cũng sẽ nhắc nhở nhà trường và đội ngũ cái mục đích của cái kế hoạch học tập cá nhân IAB là gì. Because the purpose of the Individuals with Disabilities Education Act is to have children with disabilities develop into adults with disabilities who can be self-advocates. Tôi xin lỗi là tôi sẽ nhắc nhở với nhà trường cái mục đích của cái luật giáo dục đặc biệt dành cho những cái cá nhân có khuyết tật là như thế nào. Thì cái mục đích của giáo dục đặc biệt dành cho các cá nhân bị khuyết tật là làm sao để giúp cho các cá nhân đó trưởng thành và sống một cách độc lập, có khả năng tự biện hộ. So in the chat, there's a question about kind of the beginnings of my advocacy journey and the challenges that I faced and the lessons that I learned, and then about my children. So I faced quite a few. I faced quite a few challenges. One of them was that my first two children were 5 years old when we adopted them, and they had faced many, many difficulties in the first 5 years of their lives. And so at the same time that I was getting to know them, I was also having to learn how to advocate in the school system. The first week, our older son, it was Christmas when he came to live with us. And so he was the middle of kindergarten, and he started school in January. Thì cái câu hỏi trong chat box là những cái điều nào khó khăn cũng như là bài học nào trong những cái giai đoạn đầu tiên mà tôi tự biện hộ cho con của mình. Thì tôi gặp rất là nhiều khó khăn trong những cái giai đoạn đầu. Thì tôi nhớ một cái ví dụ là con trai của mình lúc 5 tuổi. Lúc đó con có rất là nhiều khó khăn trong cái năm đầu đời của mình. Và cái khó khăn trong cái thời điểm đó là khi mà tôi gặp con, thì tôi cũng đồng thời vừa gặp con mới mẻ và vừa học được những cái kỹ năng để có thể trong cái hệ thống trường hoạt động như thế nào để có thể tự biện hộ cho con. Lúc đó con đang học giữa cái lớp K2 là kindergarten, và con đến với gia đình của chúng tôi ở vào mùa Giáng sinh, thì con bắt đầu trường học vào tháng 1. And after the first week of school, I got a note from his teacher saying he was the worst behaved student she had ever had in 35 years of teaching. Cô giáo chính nói với tôi rằng con tôi là một cái sinh viên tệ nhất và giống như là lì nhất trong 30 năm dạy của cô ấy. So I was afraid of what that meant. I was just getting to know who he was, just developing my relationship with him. And now I had to go into the school and try to figure out what we were going to do to work on his behavior. Thì lúc đó thì tôi sợ thật, bởi vì mới giờ biết đến con trai của mình trong một thời gian rất là ngắn, trong khi đó phải đối diện với việc là đến trường tìm hiểu cái hệ thống nhà trường và tìm hiểu làm sao để mà mình có thể đối diện với những cái hành vi của con tại trường học. So one of the first things that I had to learn how to do was to go to those meetings and be prepared to overcome my fear. Điều đầu tiên là tôi chuẩn bị đến những cuộc họp với cô giáo và làm thế nào để chuẩn bị vượt qua những cái nỗi sợ của bản thân. I also had to learn to prepare for those meetings so that I wasn't overcome with emotion at the meeting. Và tôi chuẩn bị những cái cuộc họp nó như thế nào để mà cái cảm xúc của mình không có được biểu lộ ra trong những cái cuộc họp này. And I prepared in a lot of ways. I talked to other professionals. I talked to my son's doctor and his therapist. Tôi chuẩn bị bằng cách nói chuyện với nhiều người khác nhau, trong đó có bác sĩ và
nhân viên tư vấn cho con trai. I talked to other parents. Tôi nói chuyện với những phụ huynh khác. And I started finding out what the law said. Và tôi bắt đầu tìm hiểu những cái luật pháp quy định như thế nào. I asked a lot of questions. Tôi đã hỏi rất nhiều câu hỏi. And I listened, but didn't feel that I always had to agree. Tôi lắng nghe, tuy nhiên không có nghĩa là lúc nào cũng đồng ý. And bit by bit, as I did that, I began to feel more confident and to have a better sense of what it was I wanted to accomplish. Và từ từ tôi bắt đầu tự tin hơn, cũng như biết được cái cách làm thế nào để mà đạt được những cái điều mà mong muốn. And by practicing advocacy and by talking to other people and by getting support from other people, I learned the things that I was doing that worked and the things that I was doing that didn't work. Bằng cách là thực hành những cái kỹ năng biện hộ, nói chuyện với nhiều phụ huynh hoặc là những cái người khác, và tôi nhận được cái sự hỗ trợ từ nhiều cái nguồn khác nhau. Từ đó tôi nhận ra được những cái điều nào mà có thể có hiệu quả và những điều không hiệu quả. And finally, I developed the best relationship that I could with my children's teachers and other service providers. Và cuối cùng thì tôi xây dựng được những cái mối quan hệ tốt nhất với thầy cô giáo của con, cũng như là những cái nhà trị liệu hỗ trợ cho con. When I knew my son was going to have a bad day because something bad had happened at home, I let the teacher know so she was prepared. Ví dụ như là tôi biết là con trai có một cái ngày không có tốt lành ở nhà, tôi chia sẻ với cô giáo trong trường biết. And I asked the teachers, what could I do to work at home so that my son would be better prepared for school? Tôi hỏi thầy cô giáo là điều gì tôi có thể làm tại nhà để có thể chuẩn bị và giúp con sẵn sàng đến học với tâm thế tốt nhất. And by developing that good relationship with the teachers where they knew that I really wanted to help them and to help my son succeed, it also helped my advocacy. Bằng cách là xây dựng các mối quan hệ tốt đẹp với thầy cô giáo, nói cho họ biết, thể hiện cho họ biết rằng tôi muốn giúp các thầy cô giáo ở trong trường học cũng như là giúp con tôi ở nhà. Điều đó giúp cải thiện cái khả năng tự biện hộ của tôi. And in terms of how I help my children develop their self-advocacy skills, I brought my children to meetings so that they felt that they knew that this meeting was about them, and they saw my advocacy. They saw the questions that I asked. They saw the things that I said, and I prepared them to be able to also participate in the meeting. Tôi xây dựng khả năng tự biện hộ cho các con bằng cách mang các con đến cái cuộc họp IB của mình. Thì con thấy được là tôi hỏi câu hỏi, tôi chuẩn bị như thế nào, con biết được là cái cuộc họp đó cho bản thân của con, thì từ đó con cũng bắt đầu có được những cái kỹ năng tự biện hộ. I also gave them opportunities to make decisions, even though they might have been small decisions at first, so that they got in the habit of making decisions and feeling that they should be part of decision making about their own lives. Để cho con có cơ hội để mà thực hành và chọn đưa ra những cái quyết định, mặc dù những cái chuyện rất là nhỏ, để các con biết được là các con là một trong những cái thành viên cũng như là một phần của tất cả những cái quyết định. And again, as they practice self-advocacy, they got good at it too. Và một lần nữa là khi có con thực hiện cái khả năng tự biện hộ, thì từ từ các con sẽ có những cái khả năng biện hộ tốt. So I'm going to talk about a few resources
that are available for you that have a lot of good information. So around healthcare advocacy, Family Voices, which has a project called Leadership and Family Professional Partnerships, has many, many resources around health advocacy. The Center for Parent, I'm sorry, go ahead. Tôi sẽ chia sẻ những cái thông tin rất là bổ ích, trong đó cái familyvoice.org thì có rất là nhiều nguồn thông tin để giúp cho các phụ huynh tự biện hộ trong cái lĩnh vực sức khỏe y tế. And the National Center for Parent Information and Resources has many, many resources around how to advocate in the early intervention, special education, and transition process. Và cái phần thứ hai là những cái thông tin cho phụ huynh về những cái dịch vụ liên quan tới early intervention hoặc là về giáo dục đặc biệt, cũng như là những cái kế hoạch chuyển đổi. The National Center for Parent Leadership, Advocacy, and Community Empowerment has resources on doing that systems advocacy that I talked about earlier. Cái thứ ba là một cái nguồn thông tin để giúp cho các anh chị có cái kiến thức về cái việc biện hộ hệ thống. The National Association for Family, School, and Community Engagement has a lot of resources on how to partner with your child's teacher. Cái phần thứ tư là một cái nơi mà cung cấp thông tin để giúp cho các anh chị làm thế nào có thể trở thành những cái đối tác với thầy cô giáo của con mình. And the Serving on Groups website has information on how to learn to be a good participant on advisory groups to help improve systems. Và cái phần kế tiếp nữa thì giúp cho các phụ huynh có thể tham gia vào một cái tổ chức có thể đưa ra những cái thay đổi về hệ thống. And one of the things that we are talking about doing for the next stage of training is actually doing some training from the Serving on Groups. Và cái cuối cùng thì đó là những cái huấn luyện cũng như là thông tin liên quan tới làm sao để thành lập những cái nhóm cho các gia đình. And then there's some other resources around building strong family school partnerships that the links are here. Ngoài ra những cái thông tin liên quan tới cái việc xây dựng cái mối quan hệ đối tác giữa gia đình và trường học. Then in terms of resources for youth self-advocacy, one of the best resources is the Autistic Self-Advocacy Network. Một trong những cái nguồn thông tin gần như là có lợi nhất là Autistic Self-Advocacy, là những cái mạng lưới giúp biện hộ cho trẻ em bị khuyết tật, bị tự kỷ, xin lỗi. The GOT transition, I'm sorry, can you go back the previous screen? Yes. For this one, thank you. No, I'm not going to go through each one individually. I'm just saying these are different resources around family school partnerships and collaboration between families and professionals. Và đây là những cái thông tin mà liên quan tới những cái hệ thống cũng như là mối quan hệ đối tác giữa gia đình và những cái người mà cung cấp chuyên nghiệp khác. So for youth self-advocacy, the Autistic Self-Advocacy Network has wonderful, wonderful resources for youth self-advocacy. Cái tổ chức mà tự biện hộ cho trẻ có tự kỷ thì đây làm cung cấp rất là nhiều thông tin tốt. The GOT Transition National Healthcare Transition Center has resources on healthcare advocacy for youth with disabilities. Và tổ chức Get Transition.org thì cung cấp những cái thông tin chuyển đổi trong hệ thống cho sức khỏe của những cá nhân bị khuyết tật. Kids as Self-Advocates is the Family Voices self-advocacy group, and they have some wonderful resources as well. Cái kế tiếp là rất là nhiều thông tin của những cái gia đình để có thể dạy cho trẻ em cái kỹ năng tự biện hộ. The National Center for Parent Information and Resources has youth self-advocacy resources too. Và cái trang kế tiếp cũng là cung cấp những cái khả năng tự biện hộ cho thanh thiếu niên.
Then there's a National Center on Secondary Education and Transition and the National Collaborative on Workforce and Disability for Youth, both of which have resources around youth self-advocacy. Hai cái trang web cuối cùng thì cung cấp những cái thông tin về khả năng tự biện hộ cho các em thanh thiếu niên. There's a wonderful website called the National Gateway to Self-Determination, which is all about self-advocacy. Và trang web rất là tốt nữa, cái tiếp là đều cái cung cấp những cái kỹ năng tự biện hộ. The National Raised Transition Technical Assistance Center, which is a project of my organization, SPAN, has good resources on youth advocacy in the transition process. Cái trang web mà cái chấm thứ hai thì nơi mà chúng tôi lấy thông tin rất là nhiều cho các tổ chức SPAN để giúp cho các em thanh thiếu niên có khả năng tự biện hộ. The National Resource Center for Supported Decision Making has resources around how to help youth with significant disabilities become their own decision makers. Cái chấm thứ ba là cái trang web cung cấp thông tin cho những cái em thanh thiếu niên có khuyết tật nặng làm thế nào để có thể có được những cái quyết định. The National Technical Assistance Center on Transition has resources around the transition process in the education system. Trong cái chấm thứ tư là cái nguồn thông tin về những cái kế hoạch chuyển đổi. Quality Trust for Individuals with Disabilities also has some great self-advocacy resources. Và cái chấm kế tiếp là trang web này cũng có rất là nhiều thông tin quan trọng cho cái khả năng tự biện hộ. SPAN has a Youth in the Know web page. Và cái tổ chức SPAN cũng có những cái thông tin cho thanh thiếu niên. And Youth Move has great resources for youth with mental health challenges around self-advocacy. Cái trang cuối cùng là dành thông tin cho những trẻ thanh thiếu niên có những cái tình trạng về tâm lý. So I'm going to go to a couple of questions in the chat. So many of our parents here have young children who are newly diagnosed. So the concept of self-advocacy is still new to many. Their journey just begins. What advice would you have for these parents so they may change their mindset and teach self-advocacy skills earlier on, regardless of what abilities their children have? Câu hỏi trong mô chat box là trong những cái phụ huynh trong nhóm của chúng tôi có rất là nhiều phụ huynh có con trẻ mới có chẩn đoán về những cái khuyết tật khác nhau, thì làm thế nào để có thể thay đổi được cái cách nhìn của những cái phụ huynh này để họ có thể dạy cái khả năng tự biện hộ của con mình từ nhỏ. One of the things that happens when children without disabilities grow up is that they just learn, they often learn just through daily life how to make decisions and how to advocate. Có một điều xảy ra đối với những cái trẻ em không có khuyết tật là khi mà trong cái quá trình con lớn á, mỗi ngày thì con có khả năng học được những cái kỹ năng biện hộ hoặc là những cái kỹ năng khác từ cái cuộc sống hàng ngày. But for children with disabilities, it often takes longer for them to learn knowledge and skills, and they often can't just pick it up. They have to be taught it explicitly. Đối với những trẻ em bị khuyết tật á, thì cái việc mà học kiến thức hoặc là những kỹ năng nó kéo dài hơn. Con thường không có khả năng tự biện hộ hoặc là nói lên những cái điều mình cần. Con cần phải có sự dạy dỗ và cũng như là sự lặp đi lặp lại rất là kỹ thì mới có được những kỹ năng này. So for children with disabilities, we can't wait till they're 14 or 16 to start trying to teach them self-advocacy skills. Cho nên những trẻ em mà có khuyết tật, chúng ta không có thể đợi chờ đến lúc con 14, 15 tuổi mới có thể dạy được những kỹ năng biện hộ cho bản thân của các con. It's really important that we start young, even if we start small. Điều quan trọng là mình sẽ bắt đầu dạy kỹ năng biện hộ cho con từ rất là sớm, mặc dù những kỹ năng này bắt đầu xuất phát từ những việc rất nhỏ. If we don't start when they're young,
then we will lose many years of opportunities to help them develop the skills they need. Nếu không có bắt đầu từ rất là sớm thì mình sẽ mất đi rất là nhiều năm, và thời gian đó rất quý báu để mà có thể xây dựng được những cái kỹ năng mà con cần thiết cho cuộc sống sau này. And there's another great question. How can I be a better self-advocate when seeing my medical team? Một câu hỏi khác là làm thế nào tôi có thể trở nên một người biện hộ tốt hơn khi mà tôi làm việc với cái đội ngũ chăm sóc sức khỏe của con. A lot of the things that are important about being a self-advocate in education also are important about being an advocate in the healthcare system. Việc tự biện hộ cho các con trong cái hệ thống giáo dục nó cũng quan trọng và ngang bằng với việc làm sao mình biện hộ cho các con trong cái vấn đề về mặt sức khỏe y tế. And I will share a very helpful tool called the Youth Health Passport. Và tôi sẽ chia sẻ một cái công cụ rất là có lợi, đó là cái Youth Health. Can you say Passport. the name? It's a Youth Health Passport. Youth Health Passport. Yeah, đó là cái Youth Health Passport. Yeah, it's a tool where the parent and a youth with disabilities will answer some questions about the health status and health conditions and medications, etc., that then can help them prepare for medical visits. Thì cái công cụ này trong đó giúp cho các phụ huynh cũng như là em của chúng ta trả lời những cái câu hỏi liên quan tới cái tình trạng sức khỏe, cái việc mà mình đang dùng thuốc gì, những cái điều gì cần phải chuẩn bị cho các con sẵn sàng đến gặp bác sĩ. And it is very important to learn how to be an effective advocate in a health visit. And I'll give you a story from my own experience that will explain why. Cái chuyện mình trở thành một cái người tự biện hộ hiệu quả trong cái sức khỏe y tế quan trọng nhiều lắm. Tôi sẽ chia sẻ ví dụ bản thân cho anh chị có thể biết. One of my children has special healthcare needs, and if she gets any kind of like cold or anything like that, her fever can spike very quickly. Một trong những đứa con của tôi có một cái tình trạng sức khỏe hơi đặc biệt, là ví dụ như tất cả những cái lần mà con bị cảm cúm hay là bất kỳ bị cảm lạnh chẳng hạn, thì nhiệt độ của con tăng lên rất nhanh. When she was a baby, several times we had to take her to the emergency room, and they actually had to put her in ice to bring her temperature down. Khi con còn nhỏ, chúng tôi phải mang đến phòng cấp cứu rất là nhiều lần, và bác sĩ phải đặt cơ thể của con vô trong cái những cái giống như nước đá đó để nhiệt độ thấp xuống. And when she changed from her pediatrician to an adult healthcare provider, she wanted to go to the doctor by herself. Khi mà con thay đổi bác sĩ từ bác sĩ nhi đồng sang bác sĩ người lớn, con muốn tự động có những cái quyết định cho bản thân. And we had worked with her about advocacy in the school, but not about advocacy with the doctor. Chúng tôi đã dạy con những cái kỹ năng tự biện hộ trong hệ thống trường học. Tuy nhiên không có dạy cho con kỹ năng biện hộ đối với bác sĩ. So when she went to the doctor, when she started feeling sick, and the doctor said that they were not going to give her an antibiotic because she didn't have a fever yet, she didn't advocate for herself. Và khi con bệnh cảm thấy muốn bệnh, thì bác sĩ nói là chúng tôi sẽ không cho kháng sinh cho con bởi vì con chưa có sốt. Lúc đó con gái không có khả năng tự biện hộ cho bản thân. And what happened? Her fever spiked and she had to go to the emergency room. Và chuyện gì xảy ra sau đó? Nhiệt độ của con rất là cao, tăng rất là cao, con phải đến phòng cấp cứu. So that really was a powerful lesson in how important it is to teach our children not just about advocating in the education system, but in the healthcare system and other systems. Đó là một cái ví dụ chứng tỏ là mình không có chỉ dạy cho con cái cách biện hộ trong cái hệ thống giáo dục,
mà cả cái khả năng biện hộ trong cái hệ thống sức khỏe y tế cũng như là nhiều cái hệ thống khác nữa. So this is my last slide. I love these two pictures. One says, I lead because if I don't, then who will? And the other one says, I lead because no one knows what my children need to succeed better than I do. And so I hope that today has helped you understand that you can lead because no one knows what your children need to succeed better than you do. Tôi kết thúc cái buổi trình bày hôm nay bằng hai cái bức tranh này. Bức tranh thứ nhất là tôi dẫn đầu vì nếu tôi không làm thì ai sẽ làm. Bức tranh thứ hai có một cái câu nói là tôi dẫn đầu vì không ai hiểu con tôi cần gì để thành công tốt hơn bản thân của tôi. Thì hy vọng sau cái buổi nói chuyện hôm nay sẽ giúp cho các anh chị hiểu ra và anh chị sẽ trở thành những người dẫn đầu, bởi vì không có ai hiểu con của anh chị cần điều gì để thành công hơn bản thân các phụ huynh. And I want to tell you that the next workshop is going to be a workshop called Creating Agreement, which is a great workshop about how you can work with professionals to develop a plan that will really meet the needs of your child. Và cái buổi trình bày tiếp theo cũng rất là quan trọng. Chúng tôi sẽ nói về cái cách mà anh chị có thể hợp tác làm việc với những cái đội ngũ nhà trường cũng như là đội ngũ từ những cái tổ chức khác, có thể tạo ra một cái kế hoạch để có thể giúp đỡ cho con mình và hỗ trợ cho con mình. And so I just want to say or ask if there are any more questions that anybody has. Dạ, thì anh chị không biết có còn câu hỏi nào nữa không ạ? Anh chị nào mà có câu hỏi thêm, muốn hỏi thêm thì tự nhiên ha, xin mời ạ. I'm just asking the audience to see if they have any more questions. Thank you. Well, I do. When you say that we had to self-advocate for so many systems, to summarize it, how many systems are we dealing with? Well, you know that your children have educational needs and they have healthcare needs. So definitely the education system and the healthcare system. But then when you think about your children getting older, now you don't need to know the vocational rehabilitation system now if your child is not getting ready to transition to adult life. Câu hỏi của chị là cái khả năng tự biện hộ cho nhiều hệ thống, thì những cái hệ thống đó là hệ thống nào? Thì câu trả lời, nếu mà anh chị có con có giáo dục đặc biệt thì chắc chắn là cái việc xây dựng cái khả năng tự biện hộ trong hệ thống giáo dục, hệ thống y tế. Và khi mà con lớn lên một chút thì anh chị nên tìm hiểu cái hệ thống mà dạy nghề để mà các con có thể chuyển đổi từ cuộc sống thiếu niên sang người lớn. If you have a young child that you want to go to a child care center or a Head Start program, you need to learn about how child care works and about how Head Start works. Ví dụ mình có con nhỏ đang đến cái chỗ mà những cái trung tâm giữ trẻ, ví dụ như Head Start chẳng hạn, thì mình cần hiểu được cái hệ thống đó hoạt động như thế nào. And if your child has a developmental disability, you want to learn how the developmental disability system in your state works. Con mình có khuyết tật thì mình cần tìm hiểu cái cơ quan là DDS ở Massachusetts chẳng hạn, đó là cái cơ quan dành riêng cho người khuyết tật ở tiểu bang của mình hoạt động như thế nào. And if you want your child to have the ability to participate in recreation, you have to know how the recreation system works. Và nếu mình muốn con tham gia vào những cái hoạt động vui chơi giải trí ở tiểu bang mình thì mình cần phải tìm hiểu cái hệ thống phục vụ những cái trò vui chơi giải trí lành mạnh cho các con ở tiểu bang hoạt động như thế nào. In New Jersey, we worked with a group of immigrant parents in one community whose children did not have any opportunity to participate in the recreation programs to advocate with their town, and the town actually funded a program that brought together children with and without disabilities to play soccer and also to do field trips, children with and without disabilities together as part of the recreation program.
Ở cái New Jersey chúng tôi làm việc với một cái nhóm phụ huynh có con không có một cái phong trào hay cái hoạt động nào vui chơi giải trí dành cho cái sắc dân đó, thì những cái phụ huynh này đã tập hợp lại với nhau để mà có thể biện hộ. Thì cái thành phố nơi sinh sống bắt buộc họ phải dành ra một cái quỹ, một cái ngân quỹ riêng để tạo ra một cái hoạt động, trong đó có cái việc là đi đá bóng cũng như là những cái hoạt động đi field trip, tức là đi chơi á, cho trẻ em của những cái sắc dân này và những cái trẻ em không có khuyết tật khác cùng chơi với nhau. So any other system that you are part of, it's important to learn how it operates, how it works. Thì những cái hệ thống mà mình cần phải tìm hiểu á, mình sẽ hiểu cái cách người ta hoạt động như thế nào. Any other questions? Yeah, there is one related to the one specific system. When you said that we need to understand the whole system, can you elaborate more about a juvenile justice system? Right. Thank you. So if you're, one of the things that we know is that children with disabilities, unfortunately, are more likely to be involved in the juvenile justice system. And so if your child, and one of my children was involved in the juvenile justice system, so I had to learn how that system worked. I had to learn what the decision makers were. I had to learn what the possible consequences were. I had to learn who the people were who could help me. I had to learn how to explain about my child's disability and how that impacted his behavior. I'm sorry, I just did not hear the question, but I just hear the answer. The question was about the juvenile justice system and what do we have to learn in the juvenile justice system, about the juvenile justice system. Yeah, thì cái câu hỏi là làm thế nào để học giống như là một cách cụ thể cái hệ thống mà liên quan tới trẻ và I don't understand you and what is that? Anh chị Mai, can you help me for that? I'm sorry, the question. Juvenile system là một cái hệ thống liên quan tới tòa án á, của Thank tuổi you. vị thành niên. Cái tuổi thành niên mà họ là có những cái hành vi mà phải bị gọi là pháp luật, phải cần pháp luật trừng trị bé đó, mà mình phải cần biết để bảo vệ bé không có bị bỏ tù á. Dạ, cảm ơn rất là nhiều. Dạ, chị Oanh với chị Mai giúp em là làm thế nào để mà học hỏi cái cách để mà những cái hệ thống mà có cái can thiệp đến những cái hành vi nghiêm trọng có thể ảnh hưởng đến pháp luật và dẫn đến những cái việc tù tội chẳng hạn, những cái hành vi nghiêm trọng thì làm như thế nào. Tôi phải học rất là nhiều cái chi tiết của những cái chương trình này, trong đó có những cái hành vi, những cái điều gì mà liên quan, những cái luật quy định đến cái việc mà can thiệp đến những hành vi của con. Can you tell me a little bit more, about the question that you answer? From that question, I'm sorry that because of this term I don't understand, so I just get confused. So when children or youth commit crimes, they don't usually go to prison. They usually get involved in what's called the juvenile justice system. And children with disabilities, unfortunately, are more likely to be involved in the juvenile justice system. And so if our children are involved in that system, it's important that we learn how that system works. And what does it mean if your child has a disability? How can you share that information so that you get support and services for your child, and they, instead of having them go to the juvenile facility? Ở tuổi trẻ vị thành niên thì thường khi mà có những cái hành vi mà mang tính chất bạo lực hoặc là phạm tội á, thì thường sẽ có thể không phải bắt buộc phải vô tù mà vô những cái trung tâm mà huấn luyện hoặc là cải tạo. Thì đối với những người mà có con khuyết tật chẳng hạn thì có những cái điều mà liên quan đến khuyết tật, mình phải hiểu được cái hệ thống mà cải tạo hoặc là những cái liên quan tới cái việc mà phạm tội đó hoạt động như thế nào, và làm thế nào mình chia sẻ những cái khuyết tật, những cái điều mà liên quan đến con, để mà giả sử có những cái chuyện mà liên quan đến những cái tội phạm hoặc là những cái hành vi mà bị vi phạm đó, thì người ta sẽ không có phải
kết tội con mình bởi vì những cái điều đó liên quan đến khuyết tật. We have a project in New Jersey at SPAN where we do training for parents whose children are in the juvenile justice system, and we also have clinics where we help them go over their child's IEP so that they can advocate for their child in the juvenile justice system. Thì ở New Jersey chúng tôi có những cái lớp huấn luyện hoặc là những cái clinic, tức là một cái những cái điều mà chúng tôi nói ra về cái hệ thống này hoạt động như thế nào, thì chúng tôi mời đến những cái buổi họp IB hoặc là tất cả những cái buổi mà có thể biện hộ cho những phụ huynh hoặc là những cái em cá nhân đó để hiểu được rõ hơn cái hệ thống hoạt động như thế nào. And there's a question in the chat, are there certain agencies or where could adults with disabilities get advocacy around this? Would our young adults with disabilities be in jail, or where would they end up if they're criminally involved? So just like children or youth with disabilities are more likely to be involved in the juvenile justice system, adults with disabilities are more likely to be in the criminal justice system. You look at the adults who are in jail, and a large percent of them have disabilities. Thì đối với những cái cá thể lớn hơn mà bị khuyết tật, giống như là người lớn mà khuyết tật rồi á, thì khi mà có những cái hành động hoặc là những cái điều mà liên quan tới tội phạm thì nó sẽ liên quan tới cái hệ thống quy định tới những cái luật dành cho những người lớn mà phạm tội, thì trong đó người ta sẽ chia ra những cái quy định liên quan tới cá nhân mà bị khuyết tật, người lớn phạm tội như thế nào. And there's a question, are they jailed separately? It partly depends on their disability, but also there are, if you work with the attorney and you work with the system and help them understand the way in which your youth or adult's disability impacted their behavior, there are diversion programs and other kinds of programs that can help keep our youth and adults with disabilities out of prison. Cái câu hỏi của chị Vân là ví dụ như cái tù của người khuyết tật nó có riêng ra so với những cái tù bình thường hay không? Thì câu trả lời là đối với những cái cá nhân thanh thiếu niên hoặc người lớn tuổi mà có khuyết tật, thì thực sự sẽ có một cái chương trình và một cái hệ thống riêng. Nếu mà mình chia sẻ và biết rõ những cái khuyết tật của cá nhân đó ảnh hưởng đến cái hành vi hoặc là cái phạm tội của họ, thì có thể giúp cho họ không có phải bị ở tù. In New Jersey, SPAN provides support to families around youth in juvenile justice, and our ARC, the ARC of New Jersey, has a special program around adults with disabilities, around trying to keep them out of prison. SPAN, cái nơi mà chúng tôi làm ở New Jersey, thì sẽ có một cái chương trình hỗ trợ cho trẻ em bị khuyết tật khi mà có những cái hành vi phạm tội thì sẽ không có bị vô những cái trung tâm chẳng hạn. Còn ở cái chương trình gọi là ARC ở New Jersey, ARC đó, thì cái chương trình này họ có một cái hệ thống có thể giúp những cái người lớn bị phạm tội mà có khuyết tật thì không có bị ở tù. And so there may be agencies in your state that also work with either youth with disabilities or adults with disabilities to help keep them out of prison. Ở tiểu bang của anh chị có thể có những cái tổ chức chuyên biện hộ cho những thanh thiếu niên hoặc là người lớn có khuyết tật khi mà phạm tội không phải bị ở tù. So besides the ARC, what about DDS? Are they the one who also oversee the ARC and help them to like oversee this population and help them stay safe, stay away from this juvenile system? So generally, the Division of Disability Services is not involved in either the juvenile justice or the adult prison system, which is a problem. But it's different from state to state, so I can't really give a good answer to that question. Câu hỏi của chị
Mai là cái tổ chức DDS có thể giúp đỡ hỗ trợ cho các trẻ em vị thành niên hoặc là người lớn có khuyết tật có những hành vi phạm tội mà không có bị kết tội và ở tù hay không, thì tùy theo cái tiểu bang mà thôi, nhưng mà bản thân thì tôi thấy DDS giống như là không có liên quan và không có những cái quy định, những cái chương trình có thể giúp trẻ thanh thiếu niên cũng như là người lớn bị khuyết tật, bị phạm tội mà khỏi tù tội. DDS thường không có can thiệp vào vấn đề này. So there's a question in the chat about some examples of cases we'd worked with where youth with disabilities committed crimes. So one example is that youth with disabilities that have a cognitive disability can be easily persuaded to do things by other youth that don't have their best interests at heart, like stealing, for example. Một ví dụ mà trẻ em thanh thiếu niên mà có khuyết tật phạm tội như thế nào. Ví dụ như một trẻ em có chậm phát triển trí tuệ, không có khả năng nhận thức một cách đúng đắn, thì rất là dễ bị thuyết phục và dụ bởi những cái thanh thiếu niên khác làm những cái chuyện mà bản thân của con thực sự không có muốn làm, cũng như là không có biết là bị phạm tội. Ví dụ như là đi ăn cắp đồ của người khác. Another example, and this is an example I was going to give that's in the chat, which is children with autism or with significant cognitive disabilities or mental health challenges may be more easily involved in fights, and that could also lead to them being arrested. Một ví dụ khác, ví dụ như trẻ em có chẩn đoán tự kỷ hoặc là có khả năng nhận thức không có được hoàn hảo hoặc là chậm phát triển trí tuệ chẳng hạn, thì các con dễ có những cái hành vi dữ tợn và tham gia vào những cái buổi đánh nhau. We also worked with one family where their youth, their teenager with significant developmental disabilities sexually assaulted another child. Chúng tôi đã có làm việc với một cái gia đình khác. Cái em trẻ này có bị chậm phát triển về mặt nhận thức khá là nhiều. Tuy nhiên em đã bị tham gia vào một cái việc mà liên quan tới lạm dụng tình dục đối với một trẻ khác. Because nobody had ever taught them that about sex and that you don't do that to other people. Bởi vì tức là các em đó có phạm tội là tấn công tình dục một cái trẻ khác, bởi vì cái em bản thân không có được dạy là tình dục như thế nào là an toàn, cũng như là không có được tấn công tình dục người khác nếu không có sự đồng thuận. In that situation, we were able to keep the youth out of the juvenile justice system by getting him involved in a diversion program, and also getting him a therapist that worked with him around what was appropriate and inappropriate behavior in terms of sex. Trong trường hợp này, chúng tôi có thể biện hộ để em thanh thiếu niên không có phải bị vô trại tập trung mà cải huấn. Tuy nhiên, em có thể làm việc trong một cái chương trình cải tạo, trong đó có làm việc trực tiếp với cái người tư vấn về mặt tâm lý để có thể dạy em về tình dục như thế nào là đúng, an toàn và không có phải tấn công người khác. But if we hadn't been involved, he probably would have ended up in juvenile system. Nếu mà chúng tôi không có can thiệp thì các em thanh thiếu niên đó có thể kết thúc là phải vào trại cải huấn bởi vì cái hành vi phạm tội của mình. So I would say, if you have a concern about a young person involved in the juvenile system, I would say you can always reach out to your parent training and information center. And even if they are not involved in that work, they can probably tell you who in the state is involved in that work. Nếu anh chị em có các con thanh thiếu niên
có những cái hành vi phạm tội hoặc là có những cái hành vi mà có thể nguy hiểm cho người khác chẳng hạn, luôn luôn liên lạc tới cái trung tâm mà dành cho phụ huynh, cung cấp thông tin cho phụ huynh. Họ có thể không có cung cấp trực tiếp những cái dịch vụ hỗ trợ về mặt pháp lý cho các anh chị, tuy nhiên sẽ hướng dẫn cho mình cái cơ quan hoặc là nơi nào mình có thể liên hệ trực tiếp để bảo vệ quyền lợi về pháp lý cho các con bị khuyết tật. Diana, it is a very hard part. It's my first time to hear about that. Em nói là it's just like cái phần này rất là khó. Thực ra lần đầu tiên Duyên dịch về cái phần này nhưng cũng không biết nhiều lắm. Dạ. Does anybody else have any questions? Anh chị có câu hỏi nào khác về cho Diana không ạ? All right, I'm going to say good night. I know you have your continued meeting, but I'm going to thank you all for your participation and your wonderful questions. And I hope you have a great session next time around creating agreement. And I look forward to continuing to partner with you to continue to build the knowledge and skills of all of you as great advocates and to help your children become great self-advocates. So good night, everyone. Thank you so much, Diana. Bye-bye. Thank you, Diana. Take care.